Hôm nay mình sẽ chỉ các bạn cách làm siêu kẹo mút siêu đơn giản. Các bạn sẽ vẽ mẫu như thế này. Mấy cái này coi như là các bạn đừng có thấy, mình vẽ lộn luôn. Tiếp theo là các bạn dùng băng keo dán hay. Hiện tại thì mình đã dán xong rồi nè. Tiếp theo là mình sẽ cắt. Hiện tại thì tôi đã cắt xong rồi nè. Nhưng mà khi các bạn cắt xong nè, các bạn thấy ở bên phần này nè, cắt cho nó một chút xíu. Cứ làm hay bắt chước vậy, cắt tí xíu, đừng có cắt mạnh quá nó hư. Cứ tương tự vậy nhé. Các bạn cũng phải làm cái mặt sau này nhé. Khi mà chúng ta cắt xong rồi nè, nó sẽ có hình miếng cắt đây. Chúng ta sẽ ghép cái này vô nè, sau đó là ghép băng keo dán vô. Cứ từ từ làm vậy đi nha. Khi mà các bạn dán xong rồi nè, thì các bạn sẽ dán hai cái này vô nha. Cái này dán khó rồi nha, hãy cẩn trọng. Nhưng các bạn hãy lưu ý cái này, khi mà các bạn vẽ thì nó phải cân bằng với nhau, chứ không thể vẽ sạc như thế này được nè. Nó sẽ không thể dán được, phải vẽ cân bằng nhé. Dù tôi làm muốn hùng đầu luôn, nhưng mà mọi người xem kết quả này. Tại sao nó lại không phải hình tròn mà nó lại như thế này? Bao nhiêu công sức tôi làm cực khổ mà nó như thế này. Cái này các bạn biết không, này phải vẽ cực lắm á, phải làm cho nó bằng nhau, vẽ thật sự rất cực. Mà tôi lại làm nó thành tào lao thế này nè, bất ổn quá. Nè các bạn biết không, nhìn này, vậy thì nó còn hề ổn tí xíu này, sao nó lại không có hình dạng như thế này? Sao ông trời bất công thế? Chắc cái nào mà mình lấy mình đâm vô như thế này nè, chắc nó thành cái kẹo ảo ma Canada lắm luôn á. Cái kẹo người ta bình thường có hình tròn mà mình làm cái tào lao thì cũng không biết được nữa. Dám mua ghép vô giống người ta còn không được nữa. Mình thấy người ta làm đẹp hơn rất nhiều. Mình làm thì mình không có đều tay làm xấu lắm, xấu rất nhiều. Những bạn nào khéo tay thì mới làm đẹp hơn mình được. Dù vẫn có thể bóp được, nhưng mà nó hình giống trái trụ luôn rồi, coi như đã thất bại.